que se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dame si vienes a mi cama. Bên em có cọc nó có đi kèm nha em. Cọc này mà chậm còn như đồ hộ nha. Em lên có cọc nó có đi lên. Rồi đây lên cho anh em cà rôm phải xước không nha. Trong đây là có những hàng xưa có 8x, có 7x, có 6x, có 5x, có 5 10 cây anh em ha. Lên cho anh em 10 cây nha, anh em chơi được cái nào ủng hộ em nha. Cảm ơn anh em rất nhiều. Chúc anh em xem clip vui vẻ nha. Anh em xem clip nhớ cho em xin một lượt lên kênh, một lượt đăng ký kênh ủng hộ nha anh em. Rồi lên cho anh em một cây 85 nè, mông to hoạch lớn nè, chủ đề sọc nè, thắt ăn mòn diên hãng nè, 5 hoạch quyền nè. Cây này bị bể kèo nha anh em. Ông anh ông hỏi xong rồi nói chốt mà không chốt nè, nay em xả cho anh em chơi luôn, bị bể gạch. Rồi cái này chia cho anh em 1 2 50 luôn nha anh em. Bể gạch anh em ơi, xả luôn, bỏ luôn anh em, bể kèo 1 2 50 nha. Em bán vô 3 giảm xuống còn như đây nè. Mông to hoạch lớn 85 anh em, sưu tập mã Niken ha. Nói chung thì có profile lòi đồng nha anh em, mà ảnh kêu chà cho mất cái đen đen này nè. Đã nói profile có lòi đồng, profile mã Niken á, có ảnh hưởng như đâu anh em. Nó có profile dày rổ rồi, nóc da còn đẹp bóng lưỡng luôn, lề lỗ nguyên zin ha, có gì đâu anh em, đâu cắn mớp và dâm gì đâu, xước gì đâu anh em, chỉ có lòi đồng chút xíu thôi, có gì đâu ảnh hưởng đâu anh em ha. Kêu chùi sao chùi được. Rồi đây bỏ luôn anh em, hay xả luôn anh em. Mà cây này âm khá là hay anh em ha. Bánh bén âm chất lượng. 5 bịch quyền chuẩn nha anh em, vuột vỏ chuẩn đời nha, vuột cũng còn khá đẹp anh em ha. Đó, xước ít thôi. 5 bịch quyền nha, 3 hoạch 2 hoạch chuẩn, toàn bộ là zin toàn bộ nha anh em. Lưỡi gài vuông chưa quát góc, bánh xe zin nè, búa zin nha, chưa sửa chữa thấy phụ kiện, bao âm hay luôn. Thôi âm em không có bao, mà em cảm nhận âm này ok. Còn anh em khác nha, anh em nào bao âm mà khó lắm. Anh em nghe âm ok, anh em chơi nghe tự cảm nhận âm đi, còn em khác. Em thì âm nói cảm nhận của em này âm hay đó, còn anh em khác nghe âm khác, mỗi người mỗi khác nhau. Rồi 1 2 50 bao ship luôn anh em ơi, bị bể kèo cây này xả luôn nha. Rồi tiếp theo lên cho anh em một cây 85 nè, nó trơn không chủ đề, cà rôm phay xước ha. Cây này khá là mới luôn, xài ít lướt lửa, 1239 bao ship, khá là đẹp. Đó anh em nhìn ngoại hình nè, đã qua sử dụng mà xài rất là ít nha anh em. Có tơ lông mèo dài nhẹ, dài đường thôi, lề lối thẳng băng ha, mà cà rôm rất là còn sáng sủa nha anh em. 5 bịch quyền đó, đít đỏm chuẩn, mặt sau nè tơ lông mèo nhẹ thôi. Đó rất là đẹp, bao cây này đẹp cứng ngắc luôn.
có chất âm cũng ok ha anh em. Lòng trong anh em nhìn đi, trắng tinh luôn, mấy ton ha. Buồng đốt nè, bánh xe lưỡi gà nè, trắng tinh luôn, chốt tán xanh lè xanh lét luôn. Cây này xài rất là ít, dính vuột nè anh em. 5 bịch quyền chuẩn nha, vuột bao đẹp luôn đó. Anh em nhìn vuột là biết rồi, trần xăng trắng tinh luôn, chốt tán xanh lè xanh lét luôn ha. Cái này xài sử dụng rất là ít luôn, giá cũng yêu thương luôn, lòng trong trắng tinh luôn, giống như niêu rồi. Cái này bán like niêu luôn cũng được anh em, mà bán anh em nhìn là biết rồi. Em bán nha, qua sử dụng nha. Cây này rất tình trạng rất là mới nha anh em, mà giá yêu thương luôn. Anh em nào chơi năm sinh lấy cái này chơi nha anh em, chất lượng bao anh em đẹp. Âm là bon bon ha. Rồi 1239 bao ship, triệu 239 bao ship nha anh em. 85 rồi lông phải xước chân không vũ đề, like new không có hộp đó, chơi. Rồi tiếp theo lên cho anh em một cây 84 nè, 85 trong cái 84 đó, triệu 2. Lẽ cây này em bán triệu 250 mà bán triệu 2 nè. Chủ đề thắt mòn dinh hãng chữ Zippo nè, 1932 nè, Zippo thắt mòn dinh hãng nè, đổ sơn nè, USA gì nè. Tình trạng cây này cũng còn khá là ok nha, có cấn điểm cái đây nè. Mấy có bán giá này nếu mà đẹp hoàn hảo em bán triệu 2 mấy rồi đó. Nóc nhà nè, đã quay dụng tơ lông mèo, có cấn điểm ngay đây thôi, còn nhiều đẹp hết luôn. Lề lối rồi, thẳng băng, một ngược, 6 bịch quyền chuẩn 84 ha. Cây này âm cũng khá nha anh em. Vuột nè, này vuột lệch nha anh em, vuột này lệch, vỏ 84 mà vuột 85 anh em ha, lệch này lệch hãng nha, về theo vậy luôn nha anh em, báo lệch đi. 5 bịch quyền anh em ha, vuột cũng còn khá là ok đẹp nha, xước nhẹ trắng tinh luôn, bánh bao quán anh em ha. Dạ luôn. Dạ. Dạ có. Dạ, dạ. Âm là bao phê nha anh em. Âm rất là gian triệu 2 anh em ơi. Tám tư anh em là chơi năm sinh lấy cái này chơi ha.
Âm bao phê luôn nha anh em cảm nhận âm này khá là hay nha, còn anh em tự cảm nhận nha. Ở ngoài nó còn hay dữ nữa, tại trong quay clip đó, nghe khác, còn ngoài nghe khác nữa nha anh em chơi chụp màn hình kết bạn Zalo em nha. Rồi 80 anh em ơi, Chrome HP bóng chủ đề quân sự nè anh em, thắt mòn Vĩnh Hãn ha, 1 triệu anh em, đời xưa anh em, bánh là siêu quán luôn. Chrome HP bóng chủ đề thắt mòn Vĩnh Hãn đó, xưa 80 anh em, 2 quạt sắt đó, tơ lông mèo không tránh khỏi lề lối nguyên viên, nóc nhà đẹp nè đó. Xưa 80, 2 mặt chữ nha, sử dụng vuột 2 mặt chữ nha anh em. Búa tán bánh xe lưỡi gà là nguyên bản nha, tim bọt. Ê, 80 này tim dây đồng nha, xin lỗi anh em, dây đồng. Bánh là bao bán cho anh em chơi nha, xả cái này triệu luôn á, cái này hổng em bán 1,2 triệu, xả cho anh em chơi luôn. Rơm HP bóng xưa 80, chủ đề thắt mòn Vĩnh Hãn, chim đại bàng anh em nào chơi năm sinh lấy cái này chơi nha, 1 triệu anh em bao ship luôn. 1980 tuổi thân anh em nào chơi năm sinh tuổi thân ha, 1 triệu bao ship. Cọc cho em đi, em lên đơn cho đó, ủng hộ em ha, cảm ơn anh em nhiều. Rồi tiếp theo lên cho anh em một cây 81 nè đó, sọc dưa huyền thoại luôn, 1,2 triệu luôn anh em. Đây giảm cho anh em chơi luôn, 1150 chơi. Một 50 nha, mời phê luôn, chơi đẹp luôn anh em. Cây này âm cũng khá nha nè. Tám mươi mốt một bạch sắt nha anh em, sọc dưa nha, cây này lề lối nguyên zin nha, đẹp không té ngã cấn móp gì nha. Tơ lông mèo cái này HP bóng mà, tơ lông mèo khỏi dính khỏi nha anh em đó, sạch sẽ ha, vuột nè, 2 mặt chữ vuột đẹp luôn nha anh em đó, trắng tinh luôn, bao anh em sử dụng luôn.
Rồi chuyện mốt anh em ơi, quên lộn, sọc dưa anh em. Đó, mốt sọc dưa 1150 anh em ơi, giảm cho anh em chơi luôn. Sọc dưa ha, 81 chụp màn hình kết bạn Zalo em. Tiếp theo lên cho anh em một cây sọc dưa 79 nè. Đó, này giảm luôn. Anh em nào chơi được chơi 1250 luôn, mời cà phê luôn. Kiểu 250 sọc dưa 79 thần tài luôn. Xả này bận. Đó, tình trạng anh em nóc nhà có tơ lông mèo nha, dăm kim ly tí gì, không có cấn gì nặng anh em, tơ lông mèo thôi. Lề đó nguyên zin nè, HP bóng 79, 3 quạch sắt, trước một sắt, hai sau hai sắt, mặt sau là tơ lông mèo ha. Ảnh là bill bao bán luôn. Vuột sử dụng hai mặt chữ nha nè, chuẩn đời, búa tán bánh xe lửa gà zin nguyên bản, tim bọt, bánh xe bao bán cho anh em ha. Đó, chưa sửa chữa là thế phụ kiện nha anh em, zin nguyên bản nha. 79 sọc dưa thần tài. Thằng tài anh em ơi. Cái này âm cũng được anh em ơi. Rồi anh em nào chơi 5 sinh 79 lấy cái này chơi nha, thằng tài nè, 1250 bao ship, thằng tài sọc dưa, ô xăm trống chưa xăm mình nha anh em, được cái ô xăm trống chưa xăm mình. 76 anh em, triệu mốt luôn anh em ha, để anh em cây này triệu 50 luôn. 1050 76 trơn không chủ đề anh em, cờ rơm phay xước 1050, mời phê anh em chơi luôn, xả luôn anh em, lỗ luôn. Tình trạng tơ lông mèo đã qua sử dụng, lề ló nguyên zin, 76 6 quạch sắt. Đó, chuẩn ha, chuẩn đời ha. Sử dụng vuột cái này sử dụng vuột một mặt chữ anh em, lời luôn, zin theo máy, đi theo máy luôn, theo zip luôn, một mặt chữ thôi, sử dụng vuột một mặt chữ nha, vuột đi theo máy chứ em không có đổi gì hết, để nguyên luôn. Cây này cũng có chất âm khá là đẹp hay nha, ok, bon bon tan tan nha anh em. 1050
giảm luôn cho anh em chơi được thì chơi ha. 76 trơn không chủ đề cà rốt thì xước. Rồi tiếp theo lên cho anh em 77 luôn, cà rơm HB luôn nè, cây này giảm giá nhiều lần rồi. Triệu lẻ 50 nè. Đó, nay giảm cho anh em 50 nữa là chịu chẳng luôn đi. 1000 nha. Giảm anh em 1 triệu thẳng luôn nha, giá mới luôn. Cây này rất là đẹp luôn anh em, vuột bao đẹp, bánh là bao bán cho anh em luôn đó. Cà rơm HB bóng tơ lông mèo thôi. 77 5 bịch sắt ha, đề lối nguyên zin, nóc nhà có dăm kim li ti không đáng kể đâu. Bảo em giảm cho anh em triệu luôn, xả lỗ luôn. Không đáng kể anh em ơi, dăm kim xưa đó. Mà được cái vuột này khá đẹp anh em, vuột hai mặt chữ xài rất là ít luôn, trắng tinh luôn anh em, úa tán xanh lè luôn, chưa cọ xước buồn đốt gì luôn, đẹp tuyệt vời luôn anh em. Bánh là bao bán luôn, bánh xe đang thui. Rồi 1 triệu bao ship luôn anh em ơi, xả luôn, lỗ luôn, lỗ ship luôn, lỗ bằng ship anh em, bán không được xả lỗ bằng ship luôn. Cái này anh em chơi mọi thuốc khỏi chê luôn. Rồi 1000 ha. Một không 1 triệu luôn bao ship. Đến cho anh em cây 66 này nè, 1.250.000 nè, bán anh em 1.200.000 luôn. Triệu 2 luôn ha. 66 cây này âm cực kỳ phê luôn. 66 anh em. Tình trạng cũng có tơ lông mèo, có xước cắn dầm nhẹ nhẹ trên nóc, đề lối zin nguyên bản, có cắn vài điểm đầu tâm ha, vài điểm nè ha. Hàng này mùi thuốc chất lượng 566, rơm vây xước chân không chủ đề, lề lối nguyên zin. 566 là năm đầu tiên bạch đứng nha anh em, 8 bạch đứng nha, trước 4 đứng, sau 4 đứng, bát 2517191 nha, trơn. Âm bao phê luôn, bon vuột sử dụng một mặt chữ, bát 2517191 nè. Chặn xăng đỏ luôn, zin theo máy luôn ha, lưỡi gà lúa nè, tim bọt nè, chuẩn luôn. Triệu 2 luôn anh em, ba anh em sử dụng luôn, đồng 2.
Rồi triệu 2 66 thấm một trứng anh em. Mấy cái này mua thuốc khỏi chê luôn. Triệu 2 chụp màn hình kết bạn Zalo em. Cây 59 nè, cây 59 nằm ngoài nè anh em. Cây 59 này bị lỗi cái bể miếng lề nè, mà vẫn xài bình thường anh em. Bán anh em cây này xả luôn, triệu 2 luôn. Đổ ít mới nha, cái này em xả nha, bán anh em triệu 2 luôn. Triệu 2 50 này bán triệu 2, đổ ít mới. Chơi được thì chơi, mấy mốt em để màu thuốc 59. Triệu 2 nhiều anh em mua thuốc làm gì làm, vẫn xài bình thường anh em, ok nha, chứ không phải xài không được nha anh em. Đồng 2 xả luôn rồi. Quay chi tiết lại cho anh em xem. Chủ đề thắt mọn dinh hãng nha, 59 nha. Đó, 7 chấm nha, bát giữa đẹp. Cái này đẹp, bị lỗi cái lề thôi. Lề bị bể miếng ở ngoài nè, không bể hết nữa, mà vẫn xài cứng cáp đàng hoàng nha này. Chứ không phải xài không được nha. Bình thường vuột chuẩn luôn, một mặt chữ bát, soi chỉ nè, búa zin nè, lưỡi gà lúa nè, bánh là ba quán luôn, bao sử dụng luôn. Chất lượng luôn nha anh em. Rồi anh em nào ưng chơi lấy cái này chơi mọi thuốc anh em ơi, lỗ luôn. Triệu 2 nha, bao ship 59, vỏ vuột rồi nguyên bản cái giáo luôn anh em, chỉ có bị lỗi cái chỗ đó thôi, còn nhiều ngon lành hết, zin hết luôn, bao anh em chơi. Rồi em còn 2 cây cỏ nè anh em nào chơi đang ngồi thuốc nè. Đó, 74, lửa là 10/10 luôn, đang ngồi thuốc 8 bịch sắt, 74 lề lỗ nguyên bản, đang lên nước luôn, đẹp luôn, 850, 74 đồng. Một cây chu niên nè, 91 nè. Đó, chu niên 91 nha anh em. Chín 1 nè, triệu 1 nè,
âm là khỏi chê luôn. Bao phê luôn. Lửa là 10 trên 10 luôn. Rồi triệu mốt chu niên 3291. Rồi chào anh em chơi được cái nào ủng hộ em ha. Cảm ơn anh em nhiều nha, mấy ba anh em nha. Cho anh em xin lượt đăng ký kênh ủng hộ nha anh em chơi được cái nào kết bạn Zalo em chụp màn hình. Rồi bye bye anh em.